Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình chia sẻ cách làm bún riêu cua trong series các món nấu của mình. Món ngon thuần Việt, hấp dẫn vô cùng. Tô bún với màu đỏ cam chủ đạo, kích thích vị giác. Mùi thơm nức, đậm đà, rất đặc trưng của bún riêu, không thể lẫn vào đâu. Ai đã ghiền món này, lâu không ăn lại thấy nhớ. Cách nấu không khó, chỉ cần xem xong video này các bạn sẽ làm được dễ dàng. Chúng ta cùng vào bếp ngay bây giờ nha. Trước khi bắt đầu, như thường lệ, mời các bạn tham khảo qua các thành phần nguyên liệu nha. Mình sẽ đi trụng phần giò cho sạch nha. Cho nước sôi vào nồi nè. Cho giò heo vào. Đây là giò heo đã được chặt sẵn ra thành từng khoanh như thế này nè. Mình đã rửa qua muối và giấm sạch sẽ rồi nè. Tiếp theo là cho một nhánh gừng nhỏ đập dập và 2 củ hành tím cắt lát vào cho thơm. Cho vào nửa muỗng canh muối. Mở lửa lớn cho nước sôi mạnh khoảng 2 phút. Rồi mình tắt bếp luôn ha. Mình vớt giò heo ra và đem rửa lại cho thật sạch. Phần bọt bẩn nó bám ở bên ngoài nè. Tiếp theo mình cho vào nồi 4 lít nước. Cho giò heo vào hầm. Các bạn có thể thay thế xương để hầm lấy nước ngọt ha. Mình thì thích ăn giò heo. Khi ăn có phần da dẻo và phần gân nó giòn rất là hấp dẫn. Cho vào 10g đường phèn, khoảng gần 1 muỗng canh đó các bạn. Các bạn nhớ đánh dấu mức nước để sau khi hầm xong mình sẽ châm vào bằng với lượng nước ban đầu nha các bạn. Mở lửa lớn cho nước sôi nè. Và mình hớt bọt. Thường thì ở 15-20 phút đầu tiên này á, bọt nó nổi lên rất nhiều. Các bạn nhớ hớt hết bọt để nước lèo mình được trong ha. Rồi xong rồi các bạn giảm lửa nhỏ và cho nước nó sôi nhẹ. Nhớ là không đậy nắp nha các bạn. Và bây giờ mình sẽ đi nướng hành tím. Gói hành vào trong giấy nhôm và cho vào lò nướng trong 10 phút. Các bạn có thể nướng trên lửa với bếp ga cũng được ha. Xong rồi mình lột vỏ hành và cho vào nồi hầm cho thơm. Với tôm khô này thì các bạn ngâm với nước nóng 15 phút cho nó mềm, rồi rửa cho sạch. Mình cho vào cối xay tôm cho thật là nhuyễn nha. Với hành tím và tỏi này thì mình sẽ băm nhuyễn. Đầu hành thì mình cắt khúc. Còn phần lá hành thì cắt nhuyễn. Bún riêu thì mình sẽ ăn với ớt bằm nên mình sẽ đem băm những phần ớt này. Còn 3 trái này thì mình sẽ cắt lát. Mình cắt chanh ra nhỏ như thế này để vừa nặng một miếng cho một tô nha. Cà chua thì mình cắt múi cao, bỏ bớt hạt, cắt to một chút để khi cà mềm á, sẽ không bị nát nha các bạn. Bây giờ mình sẽ bào rau muống nha. Mình nặn nửa trái chanh vào thau nước để bào rau vào trong đây cho nó ra mũ rau á. Rau sẽ không bị đen khi mà mình cho vào tô bún và ăn rất là giòn nữa đó. Món này thì phải ăn kèm với rau muống mới ngon. Rau này là nhà trồng nha, organic 100% đó các bạn. Tiếp theo mình nấu mắm tôm. Cho 100g mắm tôm vào nồi nè. Và cho thêm 600ml nước. Nấu sôi. Rồi các bạn hớt bọt. Rồi giảm lửa nhỏ cho nó sôi riu riu khoảng 10 phút rồi tắt bếp ha. Mình sẽ để ở đây cho nó lắng xuống ha. Kế đến là mình dùng một cái chảo nè. Cho vào 3 muỗng canh dầu ăn. Cho hành tỏi vào phi thơm. Phi gần vàng là được ha. Mình đổ ra chén và chừa lại một ít trong chảo. Mở lửa trở lại và cho cái phần cà chua này vào xào. Nêm vào 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê đường và xào sơ nhanh tay rồi mình tắt bếp ha.
Đầu tiên mình cho 350g thịt heo xay vào tô, cho vào 2 muỗng canh đường, nửa muỗng canh bột ngọt, 1 muỗng cà phê tiêu và cho khoảng 1 muỗng canh rưỡi hành tỏi phi thơm lúc nãy vào luôn nha. Trộn đều lên cho thịt thơm ha. Lưu ý là thịt xay phải nhuyễn nha các bạn, và mình phải chọn thịt nó có mỡ một chút á, thì riêu mới mềm mại nha. Tiếp theo thì mình cho 40g tôm khô xay vào luôn. Rồi đến hũ gia vị bún riêu cua và hũ gạch cua. Mình sử dụng mỗi hũ một nửa, tổng cộng là 200g. Hũ gia vị này có bán sẵn, các bạn tìm mua ở chợ Việt Nam hoặc chợ người Hoa đều có nha. Bạn nào ở Việt Nam thì tìm mua trong các siêu thị hoặc các chợ. Rồi cho thêm vào 5 cái trứng gà. Xong rồi trộn đều lên. Hỗn hợp nhìn nó sệt sệt như vậy nè các bạn. Lưu ý là hũ gia vị này đã có vị mặn, các bạn đừng nên cho nhiều quá. Mình cũng không cần nêm thêm vị mặn nữa nha. Bây giờ mình sẽ đi hấp chả nha. Quét một lớp dầu mỏng lên khay hấp nè, cho hơn 1/4 vào khay để hấp. Phần còn lại lát nữa mình cho vào nồi để làm riêu ha. Bây giờ mình cho vào sửng và hấp trong 20 phút tính từ khi nước sôi. Sau khi hấp được 15 phút thì mình mở nắp và phết lên một ít dầu màu điều lên mặt để chả cua thêm hấp dẫn ha. Xong rồi đậy nắp lại và hấp thêm 5 phút nữa là được. Nếu mà lớp chả dày hơn các bạn thêm thời gian nha. Quay lại nồi nước dùng. Mình đã hầm giò heo được 1 giờ 30 phút rồi. Giò mềm và gân nó nở ra rất là ngon nè. Và mình sẽ chăm thêm nước vào cho đúng với lượng nước ban đầu ha các bạn. Mình vớt hành và giò heo ra nha các bạn. Các bạn xem nè, nước lèo rất là trong luôn. Phần nước mắm tôm đã lắng xuống rồi. Mình cho phần nước trong vào luôn. Như vậy nước lèo sẽ thơm nhẹ mùi mắm tôm đặc trưng của bún riêu, ngon lắm. Lượng nước này là 400ml nha các bạn. Muốn cho nước bún riêu có màu đẹp thì mình cho 3 muỗng sốt cà chua cho nồi bún thêm màu sắc ha. Các bạn cũng có thể dùng 2 trái cà chín băm nhỏ rồi xào lên để tạo màu cũng được. Khâu này thì tùy các bạn nha. Tiếp theo thì mình dùng muỗng múc riêu cho vào nè. Để yên không khuấy nha các bạn. Khi mà thấy riêu nó nổi lên mặt là riêu đã chín rồi. Rồi mình cho cà chua vào luôn ha. Và 2 muỗng canh dầu màu điều. Tiếp theo thì mình nêm nếm nữa là xong. Với lượng nước là 4 lít nước và 400ml nước mắm tôm tổng cộng là 4,4 lít nước lèo. Mình sẽ nêm vào đây 3 muỗng canh rưỡi hạt nêm nè, 50g đường phèn, 3 muỗng canh nước mắm. Bạn nào dùng bột ngọt thì mình nêm vào 1 muỗng canh ha. Thử lại cho vừa khẩu vị gia đình nha các bạn. Và cho phần đậu hũ vào luôn. Đậu này các bạn mua đậu chiên sẵn sẽ tiện hơn nha. Cuối cùng thì cho thêm vài cái đầu hành lá vào, nhìn cho nó hấp dẫn nè. Như vậy là nồi bún riêu đã hoàn thành xong rồi đó. Tiếp theo mình đi trụng bún ha các bạn. Mình sử dụng bún khô nha. Ngâm bún 30 phút cho nó mềm rồi trụng. Chờ cho nước sôi rồi mình cho bún vô nè. Nước sôi trở lại khoảng 3 phút. Kiểm tra thấy nó sợi bún nó mềm rồi thì mình tắt bếp luôn ha. Và mình đem xả nước lạnh. Xả 3 lần nước nha. Xong rồi vớt bún ra và vắt thành lọn như thế này nè các bạn. Đặng lát nữa đó mình lấy ra tô cho dễ ha. Cho bún vào lò vi sóng, quay trong 1 phút cho nóng nè, hoặc các bạn trụng sơ cho nóng. Xong rồi xếp lên mặt bún một khoanh giò, vài miếng đậu hũ và cà chua nữa, riêu cua nè, rắc hành lá cho thơm nè, chan nước lèo đang sôi lên mặt tô. Ăn với ớt băm mới đúng điệu nha. Rắc thêm chút tiêu nữa cho nó thơm ha.
Wow, nhìn hấp dẫn chứ này các bạn. Mời các bạn. Bạn nào thích ăn đậm mùi mắm tôm á, thì mình cho thêm vô ha. Nặn thêm một ít chanh. Khi tô bún còn nóng hổi, mình cho rau muống bào, giá vào cho nó chín tái rồi ăn cùng. Thêm ít rau kinh giới nữa là chuẩn vị luôn. Giò heo mềm, có gân dẻo giòn ăn thích lắm. Phần riêu mềm, ngọt và thơm lắm luôn đó. Nước lèo thơm ngọt từ thịt giò heo và riêu tôm thịt, thoang thoảng mùi đặc trưng của mắm tôm, vị chua nhẹ của cà chua. Tất cả tạo nên hương vị bún riêu rất hài hòa hấp dẫn, không thua gì bún riêu cua Đồng thật đâu nha. Chúc các bạn nấu và thưởng thức bún riêu thật ngon vào dịp cuối tuần nhé. Nếu thích cách chia sẻ, cho mình một like nha. Hãy bấm đăng ký và bấm vào cái chuông để xem những video mới nhất trên kênh Cô Ba Bình Dương. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem nhiều công thức nấu ăn dưới dạng bài viết nha. Cảm ơn các bạn đã xem video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới.